Sau một thời gian cố gắng, Tiểu Duyên đã tiến bộ rõ rệt. Hôm nay, cô lại đến gặp thầy Minh để trò chuyện. Hai người nói về những niềm vui khi học ngôn ngữ. Vậy cùng nhau học những câu tự nhiên và hữu ích nhé! Ồ, Tiểu Duyên, trông em rạng rỡ quá. Dạ, chắc vì em thấy mình tiến bộ rõ rệt. Thầy nghe mà vui lắm. Em học tới đâu rồi? Giờ em nghe hiểu hầu hết các đoạn hội thoại ngắn. Tuyệt quá. Em có thấy sự khác biệt trong suy nghĩ không? Dạ có, em bắt đầu nghĩ bằng tiếng Việt luôn. Đó là lúc ngôn ngữ thật sự trở thành một phần của em. Em thấy thế giới rộng lớn hơn nhiều. Ý em là sao? Nói rõ hơn cho thầy nghe nào. Trước đây, em chỉ đọc được tiếng mẹ đẻ thôi. Giờ thì em hiểu được bảng hiệu, tin tức và cả bài hát Việt. Tuyệt vời, ngôn ngữ mở ra nhiều cánh cửa mới, phải không? Dạ đúng, như thể em bước vào thế giới khác vậy. Khi em giao tiếp với người nước ngoài, em có thấy tự tin hơn không? Dạ có, em không còn sợ nói sai nữa. Vì em đã hiểu rằng sai cũng là cách học. Đúng rồi, càng nói nhiều, em càng thấy tự nhiên. Em có còn nhớ lúc đầu, em ngại nói thế nào không? Nhớ chứ, lúc đó em run lắm, sợ bị cười. Còn bây giờ thì sao? Giờ em nói chuyện thoải mái, như đang tâm sự với bạn. Thầy thấy rõ sự thay đổi trong ánh mắt em. Học tiếng Việt khiến em thấy mình trưởng thành hơn. Em nói đúng, học ngôn ngữ là học cách hiểu người khác. Em bắt đầu hiểu tại sao người Việt nói nhẹ nhàng như vậy. Mỗi ngôn ngữ phản ánh tính cách của dân tộc. Em thấy là người Việt rất coi trọng sự khiêm tốn và lịch sự. Đúng vậy, và em đã học được điều đó qua từng câu nói. Em cảm thấy mình thay đổi cả trong cách suy nghĩ. Đó chính là phần thưởng tuyệt vời nhất khi học ngoại ngữ. Em còn quen thêm vài người bạn Việt rất dễ thương. Họ giúp em luyện tập nhiều chứ? Dạ có, họ sửa phát âm cho em từng chút một. Thật quý giá, học với bạn bản xứ là cách tốt nhất. Em nhận ra, nói đúng âm không khó, chỉ cần nghe kỹ. Tai em đã được rèn luyện rất tốt rồi đó. Cảm ơn thầy, nhờ thầy chỉ cách nghe chủ động. Giờ em nghe nhạc Việt, hiểu bao nhiêu % rồi? Khoảng 80% ạ, còn mấy từ lạ thì đoán nghĩa. Tuyệt vời, đó là cách người học thật sự tiến bộ. Em thấy học ngôn ngữ như mở thêm cánh cửa tâm hồn. Em nói hay quá, thầy rất thích câu đó. Trước đây em chỉ muốn giỏi, giờ em học vì thích. Khi em học vì yêu thích, kết quả sẽ tự nhiên đến. Em thấy đúng vậy, học không còn là áp lực nữa.
Em bắt đầu rồi đó, tận hưởng hành trình này mà. Mỗi ngày học một ít, mà niềm vui thì nhiều lắm. Đó chính là bí quyết học bền vững. Em còn thấy tính kiên nhẫn của mình tăng lên nữa. Vì em đã học cách chấp nhận, tiến bộ, từng bước nhỏ. Giờ em không vội, chỉ muốn đi đúng hướng thôi. Rất tốt, sự ổn định luôn quan trọng hơn tốc độ. Em cũng đọc thêm về văn hóa Việt để hiểu sâu hơn. Tốt lắm, ngôn ngữ không thể tách rời văn hóa. Mỗi khi hiểu một câu tục ngữ, em thấy vui lắm. Đó là cảm giác chạm được vào tinh thần của ngôn ngữ. Em thấy mình giống như đang sống thêm một cuộc đời nữa. Em nói hay lắm, đó là điều mà ít người nhận ra. Nhờ học mà em hiểu hơn về sự khác biệt của con người. Và cũng hiểu ra rằng có sự khác biệt thì thế giới mới thú vị. Em thật biết ơn vì đã bắt đầu hành trình này. Và thầy cũng biết ơn vì được đồng hành cùng em. Mỗi buổi học với thầy đều cho em năng lượng mới. Nghe vậy thầy vui lắm, vì dạy cũng là học. Thầy truyền cho em niềm tin và cách nhìn khác. Em chính là minh chứng cho việc học bằng niềm vui. Em sẽ tiếp tục học, không phải để thi, mà để hiểu. Thầy tin em sẽ tiến xa hơn cả mong đợi. Cảm ơn thầy, em thật sự hạnh phúc vì đã gặp thầy. Thầy cũng vậy, Tiểu Duyên, chúc em luôn giữ được niềm vui này.